Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ bánh bông lan táo. Bánh bông lan này thì cực kỳ dễ làm luôn. Cái vị táo nó rất là ngon luôn á. Cái bánh của mình nó rất là xốp luôn, núng na núng nính rồi nè. Ăn bánh bông lan mà bỏ qua cái bánh táo này thì rất là tiếc luôn á. Hôm nào cô bác anh chị làm thử đi, ngon dữ lắm. Trước tiên thì mình sẽ đi xên mứt táo. Ở đây mình có 30g bơ. Mình cho bơ vô trong chảo cùng với 20g đường. Mình mở lửa lên để cho đường với bơ này nó tan ra. Bơ với đường nó tan ra hết rồi, mình sẽ cho 1 trái rưỡi táo vô. 1 trái rưỡi táo này là khoảng chừng 500g á. Một trái thì cô bác anh chị cắt ra từng miếng gì nha. Mỗi một miếng nó mỏng mỏng gì nè. Còn nửa trái thì mình cắt hạt lựu. Nó hạt lựu chứ cũng bự hơn, khoảng 1 đốt ngón tay á. Mình cho hết tất cả này vô trong cái chảo đường với bơ. Thành phần nguyên liệu thì mình sẽ để bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác anh chị dễ chuẩn bị nha. Mình nặn thêm một tí xíu chanh vô. Một miếng chanh nhỏ vậy nè. Mình trộn lên, trộn cho nó đều hết cái phần táo này. Cho nó thấm hết đường á. Bánh này thì mình sẽ làm 5 cái trứng gà. Trứng này mỗi một trứng là 5-7g, mình tính cả vỏ luôn. Cho trứng gà vô tô. Mua cái trứng này cái lòng đỏ đậm á, cho nên làm bánh cái màu đẹp lắm. Ở trong trứng này thì mình sẽ cho một tí xíu xyêu muối, một chút xíu thôi. Mình đánh cho tan cái trứng này ra. Mình đánh tan trứng rồi thì mình sẽ cho 180g đường vô. Bánh này cô bác anh chị cho 200g đường cũng được. Vì cái bánh này mình làm bánh lớn á, cho nên nó là cái lượng đường này là vừa. Thì mình đánh tan đường ra. Cô bác anh chị đánh trứng á, khi nào mình dở cái que đánh trứng lên nó chảy một cái dòng đặc gì là được nha. Giống như là sữa vậy đó. Nó hơi đặc một tí xíu như vậy. Mình sẽ cho 80ml dầu ăn vô. Cái bánh này là bánh lớn, dùng 80ml dầu ăn không có nhiều đâu. Bao nhiêu dầu đây là cái bánh nó vừa luôn á. Nếu như mình để ít hơn nữa là cái bánh của mình nó sẽ bị khô á. Mình sẽ đánh cho cái dầu này nó đều lên. Tiếp theo thì mình sẽ cho 220ml sữa tươi không đường vô. Mình cũng vừa đánh vừa trộn cho nó đều lại. Tiếp theo thì mình sẽ cho 8g bột baking powder. Mình cho vào trong 370g bột mì số 8. Mình cho qua gây để mình lượt cái bột này lại cho nó mịn á. Khi mình trộn bột thì mình mở cái lò lên để cho cái lò nó nóng trước 10 phút. Cái bánh này thì mình làm nhanh lắm. Bây giờ thì cái lò nó đã nóng lên, nó tắt rồi kìa. Mình gây cái bột này ra cho nó mịn á, để không có bị gión cục. Mình sẽ gây 2 lần để mình trộn nha. Mình dùng cái phới lòng này mình trộn lên cho nó đều. Mình gây tiếp tục cho hết cái phần bột này để mình trộn luôn. Mình trộn cho nó hết cái bột khô là được nha. Trộn đều cái bột khô rồi, bây giờ thì mình lấy cái muỗng á, mình vét cho nó đều cái phần bột ở trên miệng tô lại. Vét sát ở dưới để coi cái bột của mình nó đều chưa, nó tan hết chưa. Mình trộn đều bột rồi thì mình sẽ cho cái phần táo mình cắt nhỏ nè. Táo mình ngào đó, mình cắt nhỏ nhỏ đó, mình cho cái phần táo này vô trước. Rồi mình trộn lên để cho cái táo này nó đều ở trong bột nè. Hôm nay công thức này làm bánh lớn cho nên là mình sử dụng cái khuôn 25. Mình lót giấy nến xung quanh hết luôn. Mình cho hết cái bột này vô. Cái này mình để đầy một khuôn luôn. Cho nên là mình lót cái miếng giấy cho nó cao cao lên gì.
Trên này thì mình sẽ sắp mấy cái miếng táo sắc lát gì nè. Mình sắp từng lát mình sắp lên trên gì. Mình sắp đầy trên mặt khuôn rồi thì mình sẽ cho vào trong lò để nướng luôn nha. Đầy một khuôn luôn. Lò nướng thì mình đã mở lên trước 10 phút. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình nướng ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò. Mình nướng ở nhiệt độ là 145 độ C. Mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian nướng là 60 phút. Không cần mở quạt, cô bác cam nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Mỗi một cái lò nướng thì nhiệt độ nóng nó khác nhau á. Cái bánh này bánh lớn cho nên thời gian mình nướng nó cũng lâu một chút xíu. Thời gian nướng bánh mình đã xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ hét cửa lò ra. Mình để cái bánh ở trong lò thêm 2 phút nữa thì mình sẽ lấy ra nha. Mình lấy cái bánh ra ngoài. Cái bánh của mình nó nở lên cao quá chừng luôn coi nè. Nhìn rất là mê luôn á. Bây giờ thì mình sẽ lấy cái bánh này ra khỏi cái khuôn luôn nha. Mình lấy cái dĩ nè, mình lật úp cái khuôn lại. Lật cái khuôn lại. Nó nóng lắm. Bây giờ thì mình lấy luôn cái khuôn lên nè. Mình sẽ gỡ cái miếng giấy nến này ra luôn. Quá chừng ngon luôn. Thích quá chừng thích luôn á. Cái bánh của mình nó núng na núng nín luôn. Núng na núng nín nó rất là xốp luôn á. Mà nó thơm quá chừng luôn. Cái táo mình sắc nhỏ nhỏ nè. Nó chìm xuống ở bên dưới của cái đáy khuôn á. Nhìn một lớp táo ở đây ha. Tí xíu nữa mình cắt cái phần mà táo mình để lên trên mặt á, nó chìm xuống ở cái khoảng giữa này nè. Nó chìm xuống ở khoảng giữa này. Mình cắt ra làm 3 phần. Mà cái bánh bên trong nè, nó rất là ngon luôn á. Cái bánh nó cực kỳ xốp luôn á, coi nè. Hôm nào cô bác anh chị làm thử đi, thật sự rất là ngon luôn á. Mình cắt ra gì, tí xíu nữa mình lấy màng bọc thực phẩm mình gói lại. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.